Diễm xin chào cô chú, anh chị, các bạn và các em. Hôm nay Diễm chia sẻ công thức món tương có tên gọi rất là hay, đó là tương kim hương. Món tương này được người Hoa ở Malaysia dùng rất là lâu rồi, và đặc biệt là trong những nhà hàng nổi tiếng thì không thể thiếu cái món tương này. Tương được dùng để làm các món chiên, xào và nướng để tạo thêm cái hương vị thật là đặc trưng cho món ăn. Bây giờ mình cùng vào bếp làm món tương kim hương này với Diễm nha. Đầu tiên mình đi chuẩn bị tôm khô trước. Diễm có 150g tôm khô. Tôm khô ngon sẽ làm cho cái tương nó càng ngon. Mình không nên lựa tôm to quá ha. Tôm như vậy thì rất là vừa rồi. Mình cho nước ở nhiệt độ phòng vào. Mình ngâm tôm trong thời gian là 60 phút. Nguyên liệu tiếp theo đó chính là ớt khô. Ớt khô thì mình dùng cái loại ớt xay vừa phải thôi, không phải ớt bột nha. Diễm dùng hiệu này. Công thức này thì mình cần 50g. Và ớt khô này bây giờ mình sẽ cho vào 2 muỗng canh nước. Sau đó mình trộn thiệt là đều ha, cho ớt nó ẩm trở lại, để khi mà mình chiên đó, ớt nó không có bị cháy. Trộn đều rồi mình lấy cái màng bọc thực phẩm mình đậy lại, mình đợi cho tôm khô nó nở rồi mình mang mình đi xào nha. Trong thời gian này thì mình sẽ đi chuẩn bị 100g tỏi. Diễm đã lột vỏ rồi. Nếu mà mình có máy xay thì mình cho tỏi vào trong máy xay, mình xay nó tiện. Còn nếu không có thì mình cứ băm thôi. Mình lưu ý là mình không có xay cho thiệt là nhuyễn nha. Khi xay thì mình cứ nhấp, mình thả cái máy, mình đừng có xay liên tục. Sau đó mình mở ra mình kiểm tra. Đó, cái tỏi nó vừa như vậy là được nè. Rồi bây giờ mình sẽ cho dầu ăn vào. Lượng dầu ăn là 100ml. Và mình mang cái tỏi này mình phi lên cho nó vàng và nó thơm. Diễm để lửa trung bình ha, và mình cứ đảo đều. Lưu ý là phi tỏi này mình phải canh nha. Tại vì lúc mà bắt đầu mình đảo mà mình thấy nhẹ tay thì tỏi nó rất là nhanh vàng. Mình phi tỏi lên như vậy mục đích là để lượng nước trong tỏi nó mất đi giúp cho tương khi mà mình làm xong sẽ giữ được lâu. Mình thấy tỏi nó vừa vàng nhạt như vậy là mình nhắc khỏi bếp và mình đổ liền ra một cái rây ha. Đó, Diễm đổ liền ra mà mình thấy tỏi nó cũng chuyển màu vàng như vậy. Và lượng dầu này mình sẽ giữ lại tí xíu mình làm tiếp. Đó, tỏi như vậy thì Diễm thấy rất là ngon nè. Để ở đây, bây giờ mình đi chuẩn bị phần hành tím. Hành tím thì mình cũng cần 100g. Hành tím này Diễm cũng cho vào trong máy xay, nhưng mà Diễm cắt ra như vậy để khi xay được đều hơn là mình để nguyên củ. Sau đó mình cho lại vào trong cái chảo hồi nãy mình đã phi tỏi đó. Để Diễm quay gần hành cho mình xem. Đó, mình xay vừa nhuyễn như vậy là được ha, đừng có xay nát. 100g hành tím này đó mình cũng cho vào 100ml dầu ăn. Rồi bây giờ mình cũng bắt lên bếp và mình phi cho hành tím nó mất đi cái lượng nước và nó vàng, nó thơm. Diễm để lửa trung bình nha, mình đảo đều. Khi mà mình thấy hành nó nhẹ tay và nó vừa chuyển sang cái màu vàng thiệt là nhạt như vậy là mình nhắc khỏi bếp liền nha. Tại vì mình phi lâu quá là cái hành nó sẽ bị cháy đó. Đó, Diễm nhắc khỏi bếp và Diễm cho liền ra cái rây. Mình thấy nó đã chuyển sang cái màu vàng nhạt như vậy rồi. Diễm cho cái dầu phi hành này chung với lại cái dầu tỏi luôn ha. Để chút nữa mình dùng cái dầu này để mình rang tôm khô cho nó thơm. Một trong những nguyên liệu không thể thiếu để làm cái tương kim hương đó chính là mắm tôm. Thì nếu mà đúng mình sẽ tìm cái mắm tôm khô này nè. Nhưng mà bên Diễm không có thì Diễm dùng cái mắm tôm ướt này. Diễm thấy cũng rất là ngon. Mắm tôm ướt này thì mình dùng 35g. Còn nếu mà mình dùng cái mắm tôm khô miếng thì mình dùng 25g. Mắm tôm ướt này mình sẽ cho vào trong chảo. Và tiếp theo mình cho 1 muỗng canh dầu ăn để mình bắt lên bếp. Mình sẽ rang lên cho nó thơm. Còn nếu mà mình dùng cái mắm tôm khô thì mình phải mang mình chưng cách thủy ha, cho cái mắm tôm nó mềm rồi mình mới mang mình rang lên như vậy. Mình để cái lửa nhỏ và bây giờ mình tán ra cho cái mắm tôm nó đều với dầu. Và mình thấy khi mà mắm tôm bắt đầu nó sôi và nó sủi bọt lên như vậy là được. Lúc này là nhà thơm lắm luôn. Mình nhắc khỏi bếp và mình sẽ cho cái mắm tôm đã rang này vào trong một cái chén nhỏ. Sau đó mình lấy màng bọc thực phẩm mình đậy kín lại ha. Như vậy tránh cho nó tỏ mùi đó làm hôi nhà. Diễm chuẩn bị thêm ở đây là 20g sả. Sả này thì mình dùng cái phần sả non ha, phần trắng ở trên.
Như vậy thì khi mà mình ăn cái sả nó sẽ giòn, nó không bị dai, bị xát. Lượng sả không có nhiều, vì vậy Diễm cắt thành từng cái khoanh nè, sau đó Diễm băm nhuyễn nha. Như vậy là được. Rồi mình cũng lấy màng bọc thực phẩm mình đậy kín lại, tránh cho sả nó bị đen nha. Thêm một nguyên liệu không thể thiếu cho cái món tương kim hương này, đó chính là lá cà ri. Lá cà ri thì mình cần 5g. Ở Na Uy thì mình mua trong tiệm Việt hay là tiệm của người thổ là có. Lá cà ri này lưu ý là mình dùng lá cà ri tươi nha, không dùng lá cà ri khô hay là lá cà ri đã qua đông đá. Mình để sẵn ở đây. Tôm khô sau khi mà mình ngâm được 60 phút thì nó đã nở mềm rồi. Mình đổ ra một cái rây cho nó ráo nước nha. Rồi bây giờ mình sẽ cho tôm khô này vào trong cái cối và mình xay. Nếu mà mình không có cối xay thì mình giã hoặc là mình băm cũng được. Mình xay tôm khô vừa phải thôi nha, nó vừa tơi ra chứ không phải là nát như là mình làm ruốc ha. Để khi ăn mình cảm nhận được miếng tôm khô rất là ngon. Đó, như vậy. Diễm sẽ lấy một cái chảo to chút để mình xào cái tương này đó. Mình cho tôm khô mình đã xay vào trong đây luôn. Sau đó mình lấy cái dầu mà hồi nãy mình phi hành với tỏi đó, mình đong ra đây xem được bao nhiêu. Diễm đong được là 120ml, vì vậy Diễm thêm 30ml nữa cho nó đủ 150ml nha. 150g tôm khô, mình sẽ dùng 150ml dầu để mình rang cái tôm khô này. Rang tôm khô thì mình để cái lửa lớn ha, và mình đảo thiệt là nhanh cho cái lượng nước trong tôm khô nó thoát ra, và tôm khô nó sẽ thơm hơn. Lúc mà tôm khô gần đạt mình sẽ thấy nó sủi bọt lên như vậy, và lúc mà mình đảo mình cũng thấy nhẹ tay. Như vậy thì mình nhắc khỏi bếp được, mình cũng đừng rang cho nó khô quá nha. Nhắc khỏi bếp thì mình đổ ra một cái tô để mình giữ cái chảo này. Bây giờ mình đi rang ớt. Đó, tôm khô sau khi mà Diễm rang xong nó là như vậy. Mình chuẩn bị sẵn ở đây là 50ml dầu nha. Tại vì khi mà mình xào tương xong cái lượng dầu này mình sẽ cho vào liền để mình ngắt nhiệt, làm cho cái tương nó không có bị đậm màu quá. Ớt mình ngâm, bây giờ mình cho vào trong cái chảo nè. Tiếp theo Diễm cho vào đây 100ml dầu. Rồi bây giờ mình bắt cái chảo ớt này lên bếp và mình xào nha. Mình sẽ để lửa trung bình và mình xào thiệt là đều cho tới khi mà mình thấy ớt nó chuyển sang cái màu cam vàng. Thời gian thì cũng nhanh lắm, khoảng chừng 2 phút à. Đó, Diễm thấy cái màu như vậy thì mình lấy mắm tôm hồi nãy mình đã xào đó, mình cho vào. Rồi bây giờ mình tán cái mắm tôm này ra cho nó đều với ớt. Mình để lửa trung bình luôn nha. Thời gian thì khoảng 1 phút. Đảo thiệt là đều. Sau khoảng 1 phút thì mình lấy tôm khô hồi nãy mình đã xào đó, mình cho vào chung luôn. Sả hồi nãy băm nhuyễn đó, mình cũng cho vào luôn. Và mình nêm thêm vào đây 4g bột ngọt. Nếu mà mình không có ăn bột ngọt thì mình cũng có thể bỏ qua. Rồi bây giờ mình đảo lên tí xíu ha, tránh cho cái phần ớt ở bên dưới nó bị cháy đó. Rồi mình đi lấy dầu ăn mình cho thêm vào. Mình cho làm sao mà cái dầu nó phải xăm xắp cái mặt của cái tương này là được. Thì Diễm đông ở đây là Diễm cho 100ml đó. Còn nếu mà mình dùng cái chảo khác thì có thể lượng dầu nó sẽ chênh lệch. Quan trọng là dầu nó phải ngập lên trên những cái nguyên liệu khô nha. Rồi bây giờ mình giữ lửa trung bình và mình xào. Thời gian thì khoảng 3 cho tới 4 phút nha. Thấy rất là thơm luôn. Mình cứ đảo đều thôi. Và khi mình thấy nhẹ tay và nó hơi lên bọt tí xíu như vậy nè, thì mình mới lấy tỏi nè, hành hồi nãy mình phi đó, và lá cà ri mình cho vào luôn. Mình phi hành tỏi riêng như vậy để hành tỏi nó được khô ráo thì cái tương giữ được rất là lâu. Tỏi nếu mà nó không có mất đi cái lượng nước thì nó lên men nhanh, nó làm cho cái tương nó sẽ nhanh bị hư. Mình đảo thiệt là đều, khoảng thêm 1 phút nữa là mình đã làm xong tương kim hương này rồi. Tương kim hương nếu mà xào đúng thì mình có thể bảo quản trong tủ lạnh và mình dùng được tới 1 năm luôn. Cái lá cà ri khi mà mình cầm lên mình ngửi thực ra mình không có nghe mùi, nhưng mà mình thử mình xé cái lá cà ri ra,
hoặc là mình cho vào trong cái nhiệt độ nóng thì cái mùi bắt đầu nó mới tỏa ra thơm lắm. Nhắc khỏi bếp thì mình cho liền 50 ml dầu ăn hồi nãy mình chuẩn bị sẵn vào, mình đảo thêm một lần nữa. Lúc này mình thấy lượng dầu hơi nhiều, nhưng mà tương này khi mà mình bảo quản lượng dầu nó sẽ thấm vào trong những cái nguyên liệu, giúp cho cái nguyên liệu nó được ẩm mướt và nó không có bị khô, đồng thời cũng giữ được lâu nữa. Mình để tương ở đây cho nguội nha, rồi sau đó mình sẽ cho vào trong hũ, mình cất, mình bảo quản trong tủ lạnh. Tương này là Diễm đã để nguội qua đêm rồi. Tương này mình dùng để mình làm các món chiên, xào hoặc nướng. Món cá nướng của người Malaysia thì dùng cái tương này nè, ướp vào cá, sau đó gói trong lá chuối và mang đi nướng, rất là ngon luôn. Mình cũng dùng tương này cho những món hải sản như là tôm, cua hay là ốc. Và đầu bếp khi mà họ xào họ sẽ cho thêm bột cà ri vào nữa để làm tăng thêm cái hương vị cho món ăn. Và thêm một điều đặc biệt ở món tương này là khi mà mình nấu bún bò Huế đó, mình có thể làm cái tương này, mình không cho lá cà ri thôi, mình nêm vào sẽ ra được cái mùi vị của bún bò Huế rất là thơm ngon luôn. Diễm chúc cô chú, anh chị, các bạn và các em làm được nhiều món ăn thiệt là ngon với món tương này. Nếu mà có thắc mắc gì thì cứ để lại lời nhắn hoặc là gửi tin nhắn cho Diễm. Diễm cảm ơn sự quan tâm theo dõi video rất là nhiều. Hẹn gặp lại trong những video tiếp theo. Chào tạm biệt. Còn bây giờ mình mang hũ tương này và mình cất vào trong tủ lạnh nha.